Mình có một góc nhìn và quan điểm của mình như thế này về về cái chuyện đấy này. Thường khi một người đàn ông, một người con trai đăng lên mạng về chuyện tình yêu, mình thấy thứ nhất các bạn ạ, từ hàng nghìn năm nay rồi, lấy tiền cho gái có đòi được không? 12 seconds later. Bắc thang lên hỏi cái ông trời, lấy tiền cho gái nó đòi được không? Có mấy ông đang ngồi tủm tỉm cười hoặc là mấy thất bại nó không phải là một cái gì đấy đáng để xấu hổ cả. Và mình về nhà và muốn nói chuyện với mọi người bạn mà may vì sao thế? Là mình có một chuyện mà mình muốn nói với các bạn, đấy là chuyện dạo gần đây rất là nhiều. Thật ra thì nó là mấy năm nay rồi, từ khi mạng xã hội phổ biến và phổ cập lẫn là cả tất cả mọi thứ. Có một thứ gọi là bóc phốt nhau ở trên mạng trong chuyện tình cảm. Trai bóc phốt gái, gái bóc phốt trai, tình, tiền, anh ấy ngủ với người khác, đánh ghen, rồi đưa tiền không trả, rồi anh ấy trong thời gian yêu tôi thì ABC bây giờ chia tay thì đòi lại, rồi em yêu anh, em vì ăn nhưng mà anh đi chích một con khác, tôi chỉ thấy tôi cảm thấy đau khổ, trái tim tôi nó tan vỡ, giỏ máu tâm hồn nhỏ bé và ngóc bách này. Mình có một góc nhìn và quan điểm của mình như thế này về cái chuyện đấy này. Thật ra cái chuyện này nó không hay đâu các bạn. Ở khía cạnh phụ nữ thì mình sẽ nói sau, nhưng ở khía cạnh đàn ông mình sẽ nói trước. Thường khi một người đàn ông, một người con trai đăng lên mạng về chuyện tình yêu, mình thấy thứ nhất các bạn ạ, từ hàng nghìn năm nay rồi, lấy tiền cho gái có đòi được không? 12 seconds later. Bài này của anh Phong Lê. Bắc thang lên hỏi cái ông trời, lấy tiền cho gái nó đòi được không? Ông trời, ông bảo cái rằng không, lấy tiền cho gái, lấy tiền cho gái, tao còn bị gạt huống chi là mày. Và trước khi cái bài hát này ra thì nó có hàng nghìn, hàng triệu câu chuyện, không chỉ ở Việt Nam các bạn ạ, ở nước ngoài, đến cả những tổng thống rồi giám đốc, rồi có nghĩa là những người ta cực kỳ thông minh, người ta cực kỳ là gọi là kiệt nhân, gọi là dị nhân của xã hội, người ta còn gặp phải gọi là xuất chúng rồi các bạn ạ. Vì sao các bạn biết không? Vì đấy là bản chất của người đàn ông, người con trai. Ông trời sinh ra gặt thêm cho một tí thịt thường, ta gọi đấy là cái chim. Cái chim đấy để khẳng định bạn là một người đàn ông, bạn là một người con trai. Dù bạn muốn nhuốm màu vàng hay là màu trắng lên con chim của bạn thì bạn vẫn là một người đàn ông. Dù có là màu nhuộm vàng thì bạn vẫn được định nghĩa là một người đàn ông với giới tính thứ ba. Thì tại sao lại thế? Sự tự nhiên người ta sinh ra là người đàn ông muốn bao bọc, muốn được che chở, muốn được chia sẻ, muốn được giúp người yêu, người mình thương. Đấy. Thế thì ngày xưa có cái bài là lấy tiền cho gái, rồi sau này có cái bài là cái gì đòi lại quà cái gì đấy, mình không nhớ chính xác. Cái chuyện đấy nó là bao nhiêu trăm năm nay rồi, nghìn năm nay rồi, và không phải ở đây ở kia, bạn tớ em anh, nó khắp nơi. Và ở khía cạnh nào đó nó là điều đúng đắn với tự nhiên. Mình là một người đàn ông, mình phải che chở, mình phải giúp đỡ, mình phải cố gắng vì người mình yêu, vì người mình thương, đúng không? Thế thì tôi sẽ có rất là nhiều trường hợp xảy ra. Người con gái đòi, người con gái kiểu gợi ý, người con gái không đòi, không gợi ý, nhưng mà anh cứ nhét vào người tôi thôi, cứ nhét vào tay tôi thôi. Thì thôi tôi không muốn, nhưng mà thôi anh cứ thế này thôi thì tôi cũng chiều cho anh hài lòng thì tôi cũng cầm. Nó có rất là nhiều tình huống xảy ra, đúng không? Nhưng vấn đề vẫn là bạn phải đưa, người ta mới có cái để cầm. Chứ bây giờ bạn đéo có, hoặc bạn bảo bạn là đéo, tao đéo đưa, thì ở trên khía cạnh nào đó, nếu như bạn chưa phải là một người lập gia đình, mới chỉ là yêu thương, mới chỉ là bạn bè, mới chỉ là người yêu, thì vẫn là tìm hiểu, vẫn là sự tự nguyện. Vậy thì nếu đã là như vậy, vừa là thuận theo tự nhiên, vừa là thuận theo tình cảm, tình ý, mong muốn của tự nguyện của bạn,
thì mình thấy là chẳng có lý do gì để khi chia tay nhau, hay khi rạn nứt, hay khi bất kỳ một chuyện gì đấy xảy ra mình lại đăng lên mạng xã hội. Nó không, thật ra cái mạng xã hội bây giờ nó buồn cười lắm các bạn. Nó giống như một cái loa phóng thanh vậy á. Mà các bạn thấy là hàng triệu tỷ năm nay có bao giờ cái nhà nào ngoài lúc đám cưới là tin vui và đám ma là tin buồn người ta bắt loa phóng thanh lên không? Ôi giời ơi, con trai tôi nó yêu một con bé ở đấy, nó ngu lắm, nó mang hết cả nhà cửa bán đi cho con bé ấy rồi. Ôi trời, ngu lắm con ơi, cha sinh mẹ đẻ bốt chim đau để có thể đẻ ra một đứa con, sao nó lại ngu? Mẹ mình cũng đần độn như mày hả? Bao nhiêu tiền bạc thì ông lối cha dối mẹ đi cho gái. Bạn có thấy có người mẹ người cha làm như thế không? Không hề. Người ta đau buốt, người ta vẫn ngồi lại với người con ơi, thôi thì thế này. Mà cũng chưa thấy có cái thời buổi nào mà bạn ấy tự bóc loa đây là ôi đi con mẹ mà tại sao tôi lại ngu như thế này à các bạn ơi. Tôi đi lấy tiền nữa cho người yêu, bây giờ tôi đéo đổi lại được, đi chỉnh thằng khác con mẹ. Chưa bao giờ người ta có những cái chuyện đấy, người ta tự rút kinh nghiệm, người ta tự bình tĩnh, người ta tự ngồi xuống, người ta giải quyết với người kia. Chả có một cái lý do gì để mình làm chuyện đấy cả các bạn ạ. Không có một cái lý do gì. Đấy là ngoài đời cuộc sống tự nhiên. Thì đến khi có cái mạng xã hội này, người ta cứ đăng lên. Đấy là khi người con trai trước nhá, người ta uất ức, người ta cú. Vậy thì kể cả là theo khía cạnh của người đàn ông, người con trai, theo tự nhiên hay là theo cảm tính, mình chẳng thấy bạn đúng ở chỗ nào cả. Yêu nhau, thương nhau, quyết định tìm hiểu người này, không được thì thôi, đúng không? Không thể tới được với nhau thì thôi, có vấn đề gì đâu. Lại mà người đấy người ta không tốt thì mình dừng lại, hiểu không? Tất cả mọi thứ đã mà còn chưa phải là vợ, chưa phải là chồng nữa. Thì lý do mình thừa hiểu là mọi người muốn đăng lên để làm gì các bạn biết không? Để có một cái chút gì đấy đồng cảm từ mạng xã hội, đồng cảm từ những người bạn ảo ở trên mạng, hay đôi khi là chia sẻ đi cho nó vơi bớt đi phần nào cái nỗi buồn. Nhưng các bạn ạ, những cái comment theo kiểu là không sao đâu, em ủng hộ anh, tớ chia sẻ với cậu, anh chia sẻ với em, câu comment đấy không giải quyết được vấn đề đấy cho bạn, không thật sự giải quyết được cái vấn đề đấy ngày mai cho bạn. Những người thật sự quan tâm các bạn, họ sẽ ngồi lại với các bạn. Cái người thật sự muốn chia sẻ với các bạn, người ta sẽ inbox hỏi bạn: sao dạo này trông buồn vậy, có chuyện gì nói ra được không? Những người thật sự muốn lắng nghe bạn, họ sẽ inbox, chứ họ cũng không. Các bạn có thấy trên comment có chuyện gì đấy, tao mới đi bồ bỏ, lại comment ở dưới: mày đã trịch con đấy chưa? Tao trịch rồi. Vậy thì có đéo gì phải ghi, coi như là tiền trịch đi. Không bao giờ các bạn đã mà đến mức độ như vậy thì mình cảm thấy là kể cả bạn và thằng bạn vô duyên, và nó thì đéo có lòng tự trọng tí nào. Bạn bao giờ thấy có ai comment như thế chưa? Người ta chỉ inbox cho, người ta chỉ nói chuyện với nhau thôi. Thế thì kể cả theo lý theo tình thì mình thấy là cái việc nó chẳng giải quyết được vấn đề gì hết, nó chẳng đi đâu cả, mà chỉ là mẹ thằng này mẹ. Nhưng các bạn ạ, thằng nào cũng ngu như thế, không có một thằng nào không ngu như thế tối thiểu một lần. Vì sao? Cũng là vì cái cục thịt thừa đấy, cũng là chỉ là một tí thịt thừa đấy thôi. Vì mình sinh ra là người đàn ông. Đừng nói là người phụ nữ không có nhá, có nhiều người phụ nữ thế, chăm sóc người đàn ông xong đến khi chia tay nhau người ta đi cưới người khác. Có, nhưng đàn ông thì nhiều hơn. Thôi, sinh ra là đàn ông đã khổ rồi, nhưng đấy là cái số phận của mình. Mình đâu có thể bắc thang hỏi ông trời. Thế mới có bắc thang lên hỏi ông trời lấy tiền cho gái có đòi được không? Là ông trời ông trả lời là không, đến tao còn bị lừa huống chi là mày. Thế nên là, và thêm một cái nữa, người đàn ông chia sẻ chỉ một chút thôi, chứ gào giống lên nó không giống người đàn ông tí nào cả. Còn đương nhiên thì phải muốn cô gái thì phải mất tiền. Bây giờ thì phải mất tiền. Bây giờ một thằng không có tiền, cũng không quan tâm nó, không chăm sóc nó, không thể chia sẻ gì với nó, chỉ nói mồm là tao yêu mày, hai đứa muốn đi với nhau, nói chuyện với nhau, mà nhưng tao muốn trịch mày và mày chỉ trịch tao thôi, trong khi tao vẫn có thể đi trịch con khác. Thế thì ông tiền ông đã không có, tình ông cũng không có. Tình ông cứ bảo ông yêu gì, ông chứng minh bằng cái gì? Nó phải có cái gì cụ thể. Không, tương lai thì mù mịt, cũng đéo biết có lấy con này hay không, cũng đéo biết là mình sẽ là gì của nhau. Có bảo anh yêu em nhưng mà
Tôi lặng đi, gì mới được chứ lại. Thế nên là cuối cùng tất cả mọi cái lý lẽ mình nói ra chỉ là vì mình tức, mình uất, mình muốn được sự cảm thông ảo trên mạng xã hội ảo. Nhưng các bạn ạ, sự cảm thông thì ít, cái đánh giá của những người ta biết bạn ấy mới là nhiều. Hãy man up, hãy đàn ông lên. Thằng nào cũng ngu như vậy một lần đã là thằng đàn ông tối thiểu. Vì nếu như bạn không ngu như thế thì chứng tỏ là bạn chưa yêu thật lòng một người con gái nào cả. Nếu bạn không đần độn như thế thì bạn chưa thật sự ngã vào lưới tình một lần nào cả. Mà cái cảm giác ngã vào lưới tình nó phê, nó đã được ôm người mình thích, chịch người mình yêu, ôm ấp người mình có cảm tình, gần gũi chỉ chạm vào da người đấy thôi. Mặc dù da nó chả khác mẹ gì, da mấy con khác cả, nhưng mà nó bứt rứt, nó dần dần trong người, nó đi phải đổi hết cái da gà lên. Người đấy chỉ cần thì thào vào tai một câu thôi: anh ơi, hiểu không? Tự dưng em ốm, em đau đầu quá. Trời ơi, thì lúc đấy cái máu anh hùng, hiểu không? Cái máu đi, con mẹ mà tao là một thằng đàn ông thật sự, lao con mẹ ra giữa trời giông bão mua cho chén cháo, chén cơm. Anh ơi, tiền học của em sắp phải đóng rồi, cũng hơn 10 triệu. Mà dạo này mẹ em ốm, ba em đau, chưa gửi được tiền lên. Ui địt con mẹ, chỉ là không có thôi. Chứ còn thì ở trong túi anh có 9 triệu thì anh sẽ đi vay 1 triệu của bạn anh để đưa cho em. Anh cho em hết. Anh ơi, hiểu không? Anh còn là một người đàn ông tuyệt vời. Ui địt, người nó lại mềm nhũn nha. Không phải ai cũng mình thì mà bây giờ anh ơi thoải mái, nhưng đúng người mình thích ấy. Tự dưng đầu mình nó ngu đi mình. Và bạn không phải là thằng ngu duy nhất, nên là bạn cứ dũng cảm lên. Ok, mình cũng ngu, bạn cũng ngu, mà cái thằng xuất chúng, tổng thống rồi cái gì đấy, giám đốc, cái thằng đã là có một cục thịt thừa 14 phân thì không phải ngu như thế. Cái chuyện đấy đừng đăng lên mạng, cùng lắm mà chia sẻ tôi mới chia tay bồ, hai đứa không đến được với nhau. Yêu không đến được với nhau, tìm hiểu không hợp lý thì dừng lại. Tương lai còn rất dài, gái còn rất nhiều. Tại sao không để các em đến và nói vào tai anh đi? Thì anh ơi, giờ này có em khác. Anh ơi, đây có một em khác nữa. Anh, đúng không? Nhưng mà sao lúc đấy hưởng thụ nữa đi em, cứ cố gắng xong sẽ đến một người mà chỉ mới anh là đi về một người nó bột rụt vãi lìn ra rồi. Đấy, lúc đấy tiếp tục có sao đâu. Đấy, nên là đừng đăng lên, nó rất là chối. Còn mấy người mà cứ đăng clip sách của người yêu lên để hù dọa người yêu thì thật ra mình thấy nó cũng chả hay ho gì. Bởi vì thật ra xem sách của hai bạn thì ở trong cái mục ấy, nó có một cái mục ghi là amateur ấy, ở trong chắc cái trang web gọi là 18 cộng và văn hóa phẩm đồi trụy. Nó có mục như vậy là các đôi cũng tự quay tự up, mà ở nước ngoài là còn được, nếu mà view cao là được chia sẻ lại tiền, như là trên YouTube hay là một số các platform ấy. Các bạn thích các bạn cứ quay đăng cái đấy, xong phải ghi tag là Vietnamese couple hay là Vietnamese gì đấy, là thì phải view cao các bạn còn kiếm tiền được, thay vì bóc phốt nhau làm cái gì, đúng không? Mình đàn ông, mình yêu, mình sống thoải mái, mình giúp đỡ chia sẻ, mình lại như thế đấy. Là nếu mà có link thì Vietnamese sẽ cứ gửi cho mình góp một view. Đấy là khía cạnh người đàn ông. Đến những người con gái thì mình không phải là con gái thì mình không dám nói, nhưng mà theo mình thì nếu mà chia tay nhau mà có nhiều chị, nhiều bạn, vợ chồng thì mình chưa dám nói bởi vì mình còn chưa lấy vợ, nhưng mà có nhiều đăng lên chửi thằng chó này, bỏ tao, thằng chó này đi chơi tao chán, xong rồi bỏ thằng chó này, thế này thằng chó này tao nuôi nó, để thằng chó kia tao cho nó, để thằng cái đéo gì ấy. Lật lại vấn đề mình chỉ muốn hỏi này thôi, cái thời gian mà hai người ở bên nhau, đúng không? Có phải một mình người con gái mất thời gian đâu, người con trai cũng mất thời gian cơ mà. Người con trai cũng mất công sức, người con trai cũng mất rất là nhiều thứ vặt. Thời buổi bây giờ đừng nói là con gái thì hết thì, con trai nó cũng hết thì nha. Nó chỉ là thêm được một chút thôi. Bây giờ hai thằng cùng giàu như nhau, một thằng 40 tuổi với một thằng 25-30 tuổi, các bạn chọn ai? Cùng hiểu mình, cùng thương mình, cùng tất cả mọi thứ, các bạn nữ sẽ chọn ai? Đừng nói. Các bạn nữ,
lúc nào người phụ nữ sinh ra người ta đã thích cảm giảm, người ta thích tâm sự, người ta thích chia sẻ, đấy là cái đặc quyền. Vì vậy là đàn ông đâu dám ý kiến gì, ok cho tâm sự, cho chia sẻ, nhưng đây là đang chia sẻ lại cái góc nhìn. Một thằng mẹ 25 tuổi tối đẩy đi từ ruộng bên này sang ruộng bên kia, hiểu không? Đẩy đến sáng đi làm cũng được, hiểu không? Chiều vẫn về chơi thì mẹ thể thao, tennis các thứ, hiểu không? Mẹ chở đi chơi, hiểu không? Tính tình phóng khoáng, du lịch khắp nơi, da rẻ thì đẹp trai, chụp hình thì hoành tráng. Đúng không? Con trai cũng vậy, mà chưa kể các bạn biết không, con gái đến tuổi 18 đôi 10 đẹp, nhiều sự lựa chọn. Anh 18, anh 20, anh 25, anh 30, anh 40, rất nhiều để lựa chọn. Bạn đã chọn một người, có nghĩa là bạn thử thách bản thân với người đấy, bạn thử vận may của mình với người đấy, chứ có phải là cái gì đâu. Còn đúng, cũng lại trở lại vấn đề uất ức, muốn tâm sự, muốn chia sẻ, những người phụ nữ thì xứng đáng để được như thế hơn. Ok, mình ghi nhận, nhưng đăng lên như thế cũng lại là cái sự đồng cảm ảo. Chị em thật của các bạn sẽ tới cà phê ôm ấp, ui em ơi, chị cũng thế, mấy thằng chó ấy. Đàn ông thật là mạt hạng, đàn ông thật là chó má. Xin lỗi, đúng, chúng nó là chó má thì chúng nó mới không yêu các bạn tiếp, đúng không? Thì các bạn mới không yêu chúng nó nữa, chứ không phải tất cả đàn ông đều chó má. Đàn ông sẽ chó má vì không hợp nên là mình coi nó là chó. Còn nếu như nó lấy vợ nó rồi, yêu người yêu nó rồi, nó không bao giờ chó với người yêu, không bao giờ chó với vợ nó, bởi vì đến một khi nó đã chó rồi thì nó đéo yêu nữa rồi, đúng không? Xin lỗi chứ cụ ông rồi bố rồi chú rồi bác, ai cũng chó thế thì chả bao giờ có gia đình, chả bao giờ có con cái, chả bao giờ có cặp đôi là hạnh phúc. Còn đúng, tức thì cứ chửi thì nghe, bởi vì nó đã sống chó, có nghĩa là nó chấp nhận bị chửi là chó rồi. Còn đâu chị em cứ ngồi ôm cho thoải mái, còn đừng bảo là ui ở cho nó cái này, cho nó cái kia. Đàn ông cũng khổ vậy, đàn ông cũng rất khổ, trách nhiệm này, rồi thì là cảm xúc này, thời gian, tiền bạc. Thấy không? Sáng đi làm, chiều chạy nhanh đến đón đi ăn, đi chơi, lắng nghe câu chuyện cảm giảm của chị em trên trời dưới biển. Nói lại thì bảo là anh không hiểu em gì cả, anh muốn được tâm sự kể ra, đến khi em kể ra thì anh toàn bảo là chuyện vớ vẩn, anh không lắng nghe, cứ ngồi chơi điện thoại thôi. Cái chuyện nó quan trọng như vậy, ví dụ như là em đi làm, ông sếp ông chê em, trời ơi, đồng nghiệp thì chửi rủa, đồng nghiệp em đã ký rồi lại còn đổ nước vào, làm lại phải ký lại, rồi bắt em đi in mấy tầng lầu lận, tại sao không tự đi in, toàn những câu chuyện như thế. Nhưng mà đấy là một cái gì đấy thảm họa, hiểu không? Kiểu đi thế giới đã chuẩn bị mẹ ending mẹ luôn vậy. Nhưng những người đàn ông họ vẫn phải chịu lắng nghe, họ có ý kiến gì được đâu. Thế nên là ok, người phụ nữ cũng cứ đăng đàn, cũng cứ chia sẻ, đấy là nhu cầu, không vấn đề gì, nhưng nó chẳng giúp ích được gì cả các bạn ạ. Nói tóm lại, mình nói vui vậy thôi. Mình tóm lại là mình muốn chia sẻ rằng mạng xã hội bây giờ thì rất là phổ cập, thời đại internet, tất cả mọi thứ đều có thể đăng lên. Nhưng các bạn ạ, hãy sử dụng mạng xã hội theo một cái cách văn minh, theo một cái cách gì đấy mà cuộc sống riêng tư của các bạn nó vẫn là cuộc sống của các bạn. Mạng xã hội thì chỉ là ảo thôi, nhưng cuộc sống thì là thật. Hãy sống ở trên mạng xã hội như thế nào để mà cuộc sống thật của các bạn nó không bị ảnh hưởng, mà nó lại còn giúp cho cuộc sống thật. Còn đúng, yêu nhau thì cái chuyện va chạm nó phải có từ hàng nghìn, hàng triệu năm nay rồi. Nó có chuyện quan hệ về cảm xúc, quan hệ về thể xác, quan hệ về tiền bạc. Ai cũng có những cái không hài lòng với nhau, không hài lòng thì mới chia tay. Làm đéo gì có cái đôi nào mà lại hài lòng mà lại đăng lên mạng xã hội phốt của nhau. Ui tao yêu thằng này lắm, nhưng mà thì thằng này chịch được có 30 giây tôi đã phọt mẹ nó rồi. Có bao giờ không? Ui cô này nhìn ngon vãi lìn, mà tán mãi mới được, hôm nay chịch nó thì mẹ mình quả hán thì thối, còn nách thì mẹ mình bị hôi. Có bao giờ đăng như thế không các bạn? Không bao giờ. Và những cái chuyện kia nó cũng tương tự như thế. Nách người yêu mình hôi thì bảo đi mua thuốc uống, bôi, dán, xịt, khử mùi. Người yêu bị 30 giây thì phải dẫn đi khám. Ok, uống thuốc thì như thế nào đấy. Nó cũng như cái chuyện kia. Tiền mình quyết định bỏ ra,
thì mình đã phải nghĩ chuyện bây giờ chia tay nó sẽ sao. Mình đàn ông mình lớn hết rồi mà, thấy không? Rồi cho người này trịch đi mẹ, đấy là nhu cầu của mày, đấy là nhu cầu của tao, tao đéo chiều mày. Còn tao chưa muốn trịch thì đi mẹ, đừng động vào tao. Mày muốn chia tay tao thì nghỉ khỏe, tao đâu cần mày. Hãy yêu một người thằng đàn ông mà đi mẹ, mình đéo cho nó trịch nó vẫn yêu mình. Nhu cầu đúng có, tình cảm đúng có, nhưng nhu cầu của mày cũng phải là nhu cầu của tao, chứ đéo phải là thì mày bắt tao. Và khi chia tay nhau thì đấy đéo phải là cách mình cho nó, mà là mình cũng hưởng từ nó. Sòng phẳng không? Vô tư không? Văn minh không? Đấy là cái góc nhìn của mình như vậy về chuyện yêu đương trai gái, tiền bạc. Các bạn ạ, hãy nên nhớ, mạng xã hội ảo trên Facebook, Zalo, bất kỳ đâu, YouTube, ngày mai họ có thể đóng cửa công ty. Cũng giống như là 10 năm trước Yahoo 360, ai cũng đăng lên đấy, ai cũng, cái hồi đấy nó mới, nó chưa nhiều như bây giờ, cũng có mấy vụ đánh ghen này kia. Bây giờ nó còn không các bạn? Nó đóng cửa phá sản từ lúc mẹ nào rồi. Nhưng những cái vết hằn, những cái vết thương về tâm lý, những câu chuyện, những người trong cuộc họ sẽ nhớ mãi. Còn những người khác, những người bạn trên mạng xã hội, những người bạn ảo, có bao nhiêu bạn, có bao nhiêu người vẫn còn ở đây để tâm sự và chia sẻ cho các bạn. Hãy suy nghĩ những hành động, những việc làm của mình bây giờ nó sẽ như thế nào trong 10 năm nữa. Và mình chúc cho các bạn có được nhiều cảm xúc trong tình yêu đẹp, ngọt ngào. Hết yêu thì dừng, hết cảm xúc thì nói ra, chia tay nhẹ nhàng. Đó, cuộc sống đơn giản mà. Đừng đăng nhiều lên mạng xã hội. Nếu như có clip thì cũng cứ gửi cho mình.